Hello, xin chào mọi người, lâu rồi không gặp. Hành trình lần này sẽ đưa chúng ta đi qua núi non hùng vĩ, đại dương bao la và cả những vùng sa mạc khắc nghiệt. Chào mừng mọi người tới phía đông dãy Sierra Nevada. Từ thành phố Los Angeles, chúng ta sẽ lái xe hơn 4 tiếng để tới được Death Valley với cái tên thân thương là thung lũng chết. Hôm nay chúng mình sẽ đặt bánh xe lên Highway 395. Highway 395 được xem là một trong những cung đường đẹp nhất ở Cali, chạy dọc theo sườn đông của dãy Sierra Nevada. Con đường này sẽ đưa mọi người đi qua những hồ nước xanh ngọc, các đỉnh núi hùng vĩ, những vùng hoang dã nguyên sơ và vô số cung đường đi bộ nổi tiếng. Dọc hành trình này, mọi người sẽ được đi qua khu vực gần điểm cao nhất và kể cả điểm thấp nhất của nước Mỹ, cũng như cửa ngõ dẫn đến Yosemite và nhiều công viên quốc gia nổi tiếng khác. Highway 395 còn có một tên gọi khác, đó chính là con đường cô độc, vì hai bên toàn là thị trấn ma đã bị bỏ hoang và sa mạc rộng mênh mông. Death Valley hay còn có tên tiếng Việt mình gọi là thung lũng chết, được thành lập vào năm 1994. Đây là nơi nóng nhất, khô nhất và thấp nhất ở Bắc Mỹ. Nổi tiếng với những cánh đồng muối trắng trải dài, các dãy núi nhiều màu sắc và khung cảnh siêu thực như ở một hành tinh khác. Đây là một trong những điểm đến độc đáo nhất của Cali. Mesquite Flat Sand Dune là một trong những biểu tượng của Death Valley, nơi gió thổi liên tục và định hình lại những đụn cát thông qua thời gian. Tên Mesquite này xuất phát từ cây Mesquite, là một trong loài cây sa mạc có bộ rễ rất sâu, có thể sống sót trong điều kiện cực kỳ khô hạn. Mình lấy áo khoác mình trùm tại vì mình không có nón. Những bụi cây Mesquite giúp giữ cát lại, góp phần hình thành các cồn cát theo thời gian. Kinh nghiệm cho những ai quyết định đi du hí tới sa mạc là mọi người nhớ mang theo nón có quai đeo, áo khoác dài tay và kính râm, bởi vì thiệt sự là nắng nóng cháy da luôn. Mình đi vào cuối tháng 5 mà trời đã hơn 100 độ F, tức là hơn 40 độ. Death Valley thấp hơn so với mực nước biển nên vào mùa hè, nhiệt độ ban ngày ở Death Valley thường xuyên vượt trên 49 độ C và mặt đất có thể lên tới 80 độ C. Vì vậy, việc mang đủ nước và tránh đi bộ đường dài vào giữa trưa là rất là quan trọng. Và quan trọng hơn là xe của mọi người phải đủ sức để chạy bon bon giữa hỏa diệm sơn này nữa nha. Điểm đến tiếp theo là Badwater Basin. Badwater Basin là điểm thấp nhất Bắc Mỹ, tương đương với khoảng 86 m dưới mực nước biển. Trước mắt mọi người sẽ là những cánh đồng muối trắng trải dài bất tận. Muối á mọi người, dính nhiều giày mình hết rồi. Được hình thành khi một hồ nước cổ khổng lồ từng bao phủ khu vực này bốc hơi lên từ hàng nghìn năm trước. Đây là những thước phim không thấy mặt, thấy cái dáng. Và giữa cái gió và cái nóng khủng khiếp, cộng thêm không có một ngọn cỏ xanh nào, khi mình đứng giữa lòng chảo mình cũng muốn bốc hơi luôn. Khi rời Badwater Basin, mình tiếp tục đi đến Artist Drive, là một trong những khung đường đẹp nhất ở Death Valley. Con đường uốn lượn qua những ngọn đồi đầy màu sắc tạo cảm giác giống như là mọi người đang lái xe với một bức tranh khổng lồ. Mọi người có thể lái xe trên khung đường Artist Palette, hay có thể dịch ra là bảng màu của nghệ sĩ, nơi những ngọn đồi hiện lên với đủ sắc xanh, hồng, tím, vàng, cam. Những màu sắc này hoàn toàn tự nhiên, được tạo ra từ các khoáng chất khác nhau trong đá qua hàng triệu năm. Nhìn bằng mắt thường thì màu sắc rực rỡ hơn nhiều so với trên điện thoại nha, bởi vì lên hình từ điện thoại nó quay lại nhạt màu quá trời luôn. Điểm đến tiếp theo của chúng ta là Zabriskie Point. Những lớp đá và trầm tích ở đây được hình thành từ tàn tích của một hồ nước cổ từng tồn tại ở Death Valley từ hàng triệu năm trước. Và theo thời gian, gió và nước đã bào mòn chúng thành những đường nét mềm mại mà chúng ta thấy ngày nay. Đây cũng là điểm ngắm bình minh khi ánh nắng nhuộm vàng toàn bộ các ngọn đồi. Chúng ta đã ra khỏi địa bàn của Death Valley. Nãy giờ là mình đi đường
Buổi sáng chúng ta còn đứng ở điểm thấp nhất Bắc Mỹ giữa cái nóng hơn 40 độ C của Death Valley, nhưng mà chỉ vài giờ sau đó chúng mình đã quay lại vùng núi Eastern Sierra, nơi có không khí mát mẻ hơn hẳn, và đó cũng là một điều mình thích nhất ở Cali. Lần đó mình không dành nhiều thời gian ở Mammoth, mình chỉ nghỉ đêm ở Mammoth có một đêm thôi. Phòng nhỏ xinh xinh nhưng mà cái gì cũng có. Một chút xíu à, nhưng mà dễ thương quá. Khung cảnh bên ngoài, có khi nào đêm nay chúng ta sẽ thấy gấu không? Sáng ngày hôm sau, điểm dừng chân tiếp theo của chúng mình là Mono Lake. Đây là một hồ nước cổ đại có tuổi đời hơn 1 triệu năm. Đặc biệt là hồ không có lối thoát ra biển hay sông khác, nên qua hàng triệu năm, nước bốc hơi nhưng mà muối và khoáng chất vẫn tích tụ lại, khiến cho Mono Lake mặn gấp nhiều lần so với nước biển. Độ mặn cao khiến cá không thể sống được, nhưng mà hồ lại là nơi sinh sống của hàng tỷ loài tôm nước mặn nhỏ và ruồi alkali, tạo nguồn thức ăn quan trọng cho chim di cư. Mono Lake nổi tiếng với những cột đá kỳ lạ nhô lên khỏi mặt nước. Wow. Ôi mát quá. Ôi nhiều cốc quá hả? Trời, nhiều ruồi quá. Cho nên người ta gọi là Mono Lake. Nước trong xanh, trong vắt luôn. Ô, vịt kìa, nó bơi lum chum ở ngoài kia. Ban đầu thì mình dự định băng qua Tioga Pass để vào Yosemite, nhưng mà cái đường núi này vẫn chưa mở cửa. Thế là mình đi vòng qua Sonora Pass. Rồi, cái gì? 6 đồng mấy luôn. Đây là một trong những cung đường núi đẹp nhất ở Cali, nằm ở độ cao khoảng 9.600 feet, có nghĩa là khoảng 2.933 mét so với mặt nước biển. Đây là một trong những con đường đèo cao nhất xuyên qua dãy Sierra Nevada. Lúc đó mình không hề biết là mình sẽ phải lái xe trên con đường núi, mà con đường núi này làm mình căng óc suốt 3 tiếng đồng hồ vì nó cực kỳ dốc. Hồi nãy là mình đi 395, xong mình bắt sang 108 đi lên San Jose. Đó, bây giờ bắt đầu đi lên đồi nè. Wow, đẹp. Mình không dám uống nước luôn. Tới 3 tiếng mấy nữa mới có trạm nghỉ. Sonora Pass không phải là một con đường dễ lái xe nhất, nhưng chính những khúc cua gắt, những đoạn dốc tới 26% là cực kỳ dốc luôn đó nha. Là dốc mà đạp ga mà xe nó hú luôn á, thuộc hàng dốc nhất trong hệ thống highway ở Mỹ. Những điều này đã tạo nên một trong những cung đường ngoại ngục nhất, cũng là đáng sợ nhất mà mình từng đi qua. Đường núi này rất là hẹp nha mọi người, và có những đoạn cua gắt tới mức mà chỉ có lết từ từ mình mới cảm thấy yên lòng. Có thấy là nó cao không? Cao thiệt là cao luôn. Trời. Bởi vì hai bên là vực sâu thăm thẳm, không có đường nào dễ hơn để lái qua San Jose, vì cái dãy núi Sierra Nevada này nằm chắn ngang mất tiêu. Có suối nữa kìa, tuyết đúng từng lớp luôn. Ôi trời ơi, tuyết chưa tan nữa nè, khủng khiếp không? Tập xuống đi ngắm cảnh. Quá à. Mọi người thấy không, tuyết vẫn còn kìa. Thế nhưng mà khung cảnh núi non hùng vĩ của Sonora là không có gì bàn cãi, nó quá đẹp luôn. Nếu mà có dịp đi lại một lần nữa thì mình sẽ dừng chân ở những điểm ngắm cảnh nổi tiếng dọc khung đường. Chỗ này mà nghĩ là chắc thấy mình cũng gan ghê. Cái đường ít có núi. Trời.
cũng tới được thành phố San Jose. Ngày hôm sau thì mình đi dạo trong đại học Stanford, sau đó mình đi lên San Francisco ngắm biển. Trước mắt chúng ta chính là Golden Gate Bridge, hay còn gọi là cây cầu cổng vàng, biểu tượng nổi tiếng nhất của San Francisco. Cầu được khánh thành vào năm 1937, nối thành phố San Francisco với quận Marin nằm ở phía bắc vịnh San Francisco. Và ngày tiếp theo thì mình lại tiếp tục lái xe tới một công viên quốc gia khác, đó chính là Yosemite, một trong những công viên quốc gia nổi tiếng và được ghé thăm nhiều nhất nước Mỹ. Mọi người không thể tưởng tượng được ngày hôm mình đi nó đông đúc tới cỡ nào, đông giống như là mọi người đang đi vào một cái công viên giải trí vậy đó. Được thành lập vào năm 1890, Yosemite nổi tiếng với diện tích đá granite khổng lồ, những thác nước hùng vĩ và những khu rừng sequoia cổ thụ hàng nghìn năm tuổi. Điểm đến đầu tiên của chúng ta chính là thác Khăn Cô Dâu. Xuất phát từ hình ảnh dòng nước mỏng nhẹ tung bay trong gió, trông nó giống như là một chiếc khăn voan của cô dâu vậy. Và đây chính là Yosemite Fall, một trong những thác nước cao nhất Bắc Mỹ với tổng độ cao khoảng 2.425 feet, tương đương gần 740 mét. Thác được chia thành 3 phần, nhưng mà vì mình không có nhiều thời gian nên mình không có cuốc bộ. Và thôi để dành dịp khác nha. Với diện tích hơn 3.000 km vuông thì Yosemite là ngôi nhà của hàng trăm loại động thực vật, từ những cánh rừng sequoia khổng lồ cho đến các đồng cỏ núi cao. Mỗi khu vực trong công viên đều mang một hệ sinh thái rất là riêng biệt. Nhờ địa hình trải dài từ khoảng 600 m đến hơn 4.000 m so với mực nước biển, công viên có nhiều môi trường sống khác nhau, từ rừng sồi, rừng thông đến các đồng cỏ và núi cao. Một số cây ở đây đã tồn tại hơn 2.000 năm và sẽ vẫn tiếp tục phát triển trong điều kiện khí hậu độc đáo ở dãy Sierra Nevada. Vì thời gian có hạn nên là mình không dành nhiều thời gian ở Yosemite, và thế là cũng đã kết thúc video này rồi. Và hẹn gặp lại mọi người vào một video khác. Bye bye!